Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sau khi tắt đèn vào ban đêm, Di quản lý đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm kiểm tra bất ngờ. Mọi người hãy bật đèn lên. Nếu không, sẽ bị xem như ở ngoài qua đêm. Tôi đang chuẩn bị đi bật đèn. Bạn học 503 đột nhiên nhắn tin riêng cho tôi, nói đừng bật đèn. Hắn đang xác nhận phòng ngủ nào có người. 503 lại dùng chữ anh ta. Nhưng quản phòng của chúng tôi là phụ nữ. Tôi lập tức trả lời tin nhắn hỏi anh ta có ý gì vậy. Anh ta cả đàn ông. Anh ấy cũng lập tức trả lời tôi đúng vậy, bạn không nhìn nhầm đâu. Tôi không nói về gì quản lý ký túc xá mà là kẻ giết người. Tôi cau mày. Gửi tin nhắn làm sao bạn biết được? Bạn đã báo cảnh sát chưa? Gọi cảnh sát rồi, dù sao cũng đừng bật đèn. Hắn căn bản không giải thích nhiều, càng làm tôi thêm nghi ngờ. Nhóm học sinh chúng tôi nghỉ phép còn ở lại trường. Tất cả đều là bởi vì treo môn quá nhiều, sắp bị đuổi học rồi. Trường học mở cửa để chúng tôi ôn luyện thi lại. Nhưng điều kiện là phải chấp nhận quản lý theo quy tắc. Điều này có nghĩa là chúng tôi không thể xáo phạm một lần. Trong quy tắc có một điều. Trong thời gian ôn luyện phải qua đêm trong ký túc xá. Mà vì để chúng tôi không chơi đùa cùng nhau. Ký túc xá phần mỗi người một phòng. Hôm qua khi mọi người chuyển đến, tự do lựa chọn ký túc xá bởi vì sống rải rác. Tôi là người lạ với mọi người. Thậm chí không thể nhớ tên tất cả, nhưng tôi nhớ có một bạn học rất năng động. Cậu ấy sống ở 107, tôi tìm thấy bong bóng xanh của cậu ấy. Gửi tin nhắn hỏi cậu ấy cậu bật đèn chưa thế. Tôi nghe nói ai đó đã giết người quản lý và bảo chúng ta bật đèn lên để xác nhận xem thử kế tiếp nào có người. Chờ một lúc sau, 107 đã trả lời tôi. Tên 503 đó xếp cuối bảng trong đợt huấn luyện này. Còn chúng ta có tỷ lệ đậu cao. Nếu cậu xáo phạm kỷ luật, vậy không phải hắn thiếu một đối thủ sao? Tôi chợt nhận ra. Thì ra là vậy. 503 cũng quá ác độc rồi. Giết người hay gì đó đúng thật là không hợp lý. Quá mâu thuẫn rồi. Nghĩ vậy, tôi đưa tay ra và nhấn công tắc đèn. Nhưng ngay lúc này, tôi chợt nghĩ đến một chuyện. Tôi không nói với 107 là 503 nói có kẻ giết người. Tay tôi đưa ra để bật đèn lại rút lại. Tin nhắn của quản lý ký túc xá lại đến ngay lập tức. Còn chưa bật đèn sắp vào kiểm tra rồi. Tôi do dự. Những gì 503 nói thực sự quá thái quá. Cái gì mà hung thủ giết người chứ? Tại sao lại muốn giết chúng tôi? Hắn không có một lời giải thích. Có khi nào cậu ta cũng gửi tin nhắn riêng 107 cho nên 107 mới vừa mở miệng liền nói ra cậu ta. Tôi đang muốn hỏi, nhưng 503 lại gửi tin nhắn cho tôi. Tầng 1 có 2 bạn học, tôi đã nói rồi. Nhưng họ không nghe, tôi sợ đã bị giết rồi. Kẻ giết người chắc chắn đã đi lên từ tầng 1. Mau trốn đi, quả nhiên là anh ta cũng đã gửi tin nhắn riêng rồi. Vậy thì sự nghi ngờ của tôi về 107 không còn nữa. Chỉ là một tin nhắn của 107 tiếp theo, khiến tôi phải nghi ngờ cậu ta một lần nữa. Cậu ta vậy mà lại hỏi tôi đúng rồi. Bạn sống ở ký túc xá nào vậy? Không bật đèn cũng không sao. Tôi đang ở tầng 1 cùng dì quản lý. Tôi sẽ nói lại với quản lý cho cậu. Tôi lập tức cảm thấy rùng mình. Trước tin nhắn này, tôi vẫn có thể tin rằng người cầm điện thoại là chính 107. Nhưng người gửi tin nhắn này chắc chắn không phải là cậu ta. Bởi vì cậu ta biết tôi sống ở 205. Có đúng như 503 nói không? Trong thời gian ngắn như vậy, cậu ta đã bị giết rồi sao? Để chứng minh điều này, tôi lập tức tìm ra máy dự phòng trong ba lô, mở kèn bong bóng xanh, mở video với tài khoản của chính mình, sau đó đặt trên kệ sách, để camera phía sau nhắm vào cửa ký túc xá. Làm hết xong, tôi vừa mở cửa ra, vừa nhắn lại tin nhắn cho 107 tôi sống ở 205, nằm trên giường. Vừa rồi đã bị 503 dọa cho ngơ người. Đúng thực là không xuống bật đèn. Bạn nói giúp tôi đi, cảm ơn nhé. Sau đó tôi cúi xuống trong bóng tối và đi một đoạn đường. Đến phòng 211, mở cửa ra. Cũng may, trong khi tôi đang chán trường vì mới chuyển đến ngày hôm qua, đi qua các tầng một lần, mới biết khóa cửa 211 bị hỏng. Tôi vào phòng, lấy điện thoại ra xem, cửa phòng ngủ 205 bị mở ra. Tốc độ cũng nhanh quá. Chân trước của tôi vừa đi, chân sau đã có người vào. Nếu tôi đi chậm một chút, vậy thì tôi có thể đã chết rồi. Nghĩ đến đó da đầu tôi tê dại, bởi vì không bật đèn. Vì vậy, tôi chỉ có thể nhìn thấy một bóng tối. Nhưng vấn đề là, trong tay bóng đen này lại cầm một con dao. Thân hình hắn ta nhanh nhẹn, mục tiêu rõ ràng, đến thẳng giường. Còn không thèm nhìn, liền trực tiếp hướng trên giường một đao chém xuống. Lưng tôi ớn lạnh, bởi vì nếu đó là tôi nằm đó, người có thể đã không còn nữa. 503 nói là thật rồi, ký túc xá của chúng tôi thực sự có kẻ giết người. Nhưng tại sao chứ? Chúng tôi chỉ là treo môn thôi mà. Cũng không phải là chuyện xấu gì. Tại sao lại giết chúng tôi bừa bãi như vậy? Sau khi vồ vô không khí, bóng đen đó dường như hiểu trong ký túc xá không có ai ở trong cả. Vì vậy, anh ta lấy điện thoại ra, ánh sáng màn hình chiếu vào mặt hắn. Nhưng hắn đeo khẩu trang, tôi vẫn không thể nhìn thấy khuôn mặt của hắn. Ngay sau đó tôi nhận được tin nhắn từ 107. Không phải sống ở 205 sao? Quả nhiên 503 lại nói đúng. 107 đã bị giết.
Điện thoại của anh ta bị kẻ giết người lấy đi rồi. Tôi tự nhiên không dám trả lời anh ta nữa, nhưng hắn vẫn tiếp tục gửi tin nhắn cho tôi. Trốn cũng vô dụng. Chuyện tối nay phức tạp hơn cô tưởng đấy. Lúc đó tôi chỉ muốn chạy trốn, cũng không ghi nhớ câu nói này. Nhưng quả thực mọi thứ vượt quá dự liệu của tôi. Bởi vì trong video, tôi thấy có người ngoài cửa nhìn qua ống kính. Có ánh sáng yếu ớt ở hành lang. Vì vậy, tôi có thể nhìn thấy rõ ràng. Người này mặc đồng phục. 503 nói rằng anh ấy đã gọi cảnh sát rồi. Quả nhiên cũng là thật. Tốt quá rồi. Tôi nóng lòng muốn thấy anh ta xông vào ký túc xá. Hạ tên cầm dao xuống. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên nhất là người cảnh sát này chậm rãi đi vào ký túc xá, đứng cạnh tên giết người. Tôi cũng ngơ luôn rồi. Tôi lập tức đã biết nguyên nhân ngay, bởi vì họ bắt đầu nói chuyện rồi. Tôi cũng kịp thời nhấn màn hình ghi âm. Hình ảnh như vậy cực kỳ lạ. Một người cảnh sát, một người mặc đồ đen đang bị nghi là kẻ giết người. Họ nói chuyện rất tự nhiên. Không có ai cả. Bị lừa rồi, 205 chạy rồi. Chắc là đã nghe 503 xúi giục rồi. Nhưng yên tâm đi, chúng chỉ có một con đường chết thôi. Tổng cộng chạy mấy người? 107 và 115 đã bị tôi dọa rồi. Những người khác, họ vẫn còn chưa biết chuyện. Chỉ có thể chắc chắn rằng 205 và 503 không còn nhiều thời gian. Chuyện báo cảnh sát thì đừng lo lắng nữa. Đi thôi. Tôi hỏi họ xem tình huống thế nào. Tin ra mọi người càng sớm càng tốt. Họ chỉ nói chuyện như vậy. Một bên chậm rãi đi ra 205 ký túc xá. Còn tôi thì chết lặng. Thì ra chúng có 3 người. Thêm cảnh sát nữa chỉ có thể có nhiều hơn. Người duy nhất tôi có thể tin vào lúc này, em rằng chỉ có 503 thôi. Nhưng khi nghĩ về đến, người này cũng có vấn đề. Tại sao cậu ta lại biết nhiều chuyện vậy? Tôi không biết tại sao chúng tôi lại sợ hãi. Càng không biết hung thủ là ai. Mà cậu ta còn bắt đầu phòng thủ trước. Còn tốn công cảnh báo chúng tôi nữa. Tôi gửi tin nhắn cho 503 ngay lập tức. Họ là ai? Tại sao bạn biết nhiều như vậy? Ngay sau đó, cậu ấy nói với tôi rằng tôi còn biết cách sống sót. Bây giờ kể cả tôi và cậu, chỉ có 6 người còn sống. Chúng ta phải đến với nhau mới có thể thành công. Cậu ấy không trả lời câu hỏi của tôi, nhưng lại đưa ra một đề nghị mang tính xây dựng. Dẫn đến tôi vô thức đánh ra một dòng chữ. Vậy cậu ở đâu? Sắp nhấn gửi. Bỗng nhiên nghĩ đến, nếu tôi nhận được tin nhắn như vậy, tôi nhất định sẽ nghi ngờ đối phương là một trong những kẻ giết người. Giống như vừa rồi 107 hỏi tôi sống ở ký túc xá nào. Giống như người quản lý ký túc xá bảo tất cả chúng tôi bật đèn lên. Thậm chí câu 503 chúng ta phải đến với nhau cũng rất đáng ngờ. Đây là một câu dẫn tôi đi tìm anh ta. Không có ý tốt. Tôi đã xóa tin nhắn gốc đi. Quay lại vẻ lạnh lùng trực tiếp hỏi hắn cậu là hung thủ phải không? Còn câu trả lời của anh ấy là ha ha. Tôi lạnh sống lưng. Thôi rồi, chẳng lẽ 503 cũng bị giết rồi? Nếu cậu ta cũng chết, vậy thì tôi thực sự không biết phải làm gì luôn. Sau tôi không biết chuyện gì xảy ra tối nay. Nhưng may mắn thay, mọi thứ không tệ như vậy. Bởi vì 503 tiếp tục gửi một tin nhắn khác. Cậu thông minh đấy. Tôi không chơi với lũ ngốc. Vào nhóm đi. Chúng ta cùng nhau tìm cách. Tôi mới chợt nhận ra, hóa ra cậu ta vừa kiểm tra tôi. Nếu tôi dễ dàng cho cậu ấy biết địa chỉ của tôi, hoặc là muốn đi tìm hắn, vậy thì cậu ấy sẽ bỏ rơi tôi. Và ngay lập tức, tôi bị kéo vào một nhóm WeChat. Bên trong chỉ có 4 người. Ngoại trừ tôi và 503, còn có 308 và 511. Nhưng không phải có 6 người sao? Tôi chưa kịp hỏi. 503 bắt đầu nói chuyện. Được rồi. Trước hết, hãy để tôi nói rõ. Chúng ta đều cách màn hình. Hoàn toàn không biết đối diện là loại quái quỷ rắn thần gì. Vì vậy, điều cấm kỵ đầu tiên tối nay là gặp mặt. Bất cứ ai muốn biết nơi ẩn náu của bạn, có thể trực tiếp coi hắn là hung thủ giết người. Và đêm nay, nếu chúng ta muốn sống, thì phải trốn như mèo và chuột. Cho nên quan trọng nhất, để tìm ra kẻ giết người là có bao nhiêu người. Nghĩ đến đây, tôi nhanh chóng đánh máy nói rằng có 3 kẻ giết người. Nhưng vấn đề là có một người cảnh sát đứng về phía họ. Mọi người đừng gọi cảnh sát nữa. 308 hình như rất ngạc nhiên hỏi tôi sao cơ. Bạn chắc chắn? Tôi không giải thích nhiều, trực tiếp gửi video vừa ghi lại được. Họ đều im lặng xem video. Điều kỳ lạ là 511 vẫn chưa nói chuyện trong nhóm, đột nhiên yêu cầu thêm bạn bè với tôi. Tôi đương nhiên chấp nhận ngay lập tức. Cậu ta cũng không nói dài dòng, vừa mở miệng là một câu vô cùng chấn động. Người đeo khẩu trang trong video là 503. Tôi sửng sốt, vội vàng hỏi lại hắn cái quái gì vậy? Hình ảnh tồi quá. Đeo khẩu trang. Làm sao cậu nhận ra? Hôm qua mới bắt đầu tập luyện, từng là người lạ. Tôi thực sự không nhận ra mọi người, chưa kể trong tình huống tối như vậy. 511 giải thích trình độ sáng của tấm ảnh lên. Nhìn này. Nói xong anh ta có thêm một ảnh chụp màn hình nữa. Độ sáng đã tăng lên rất nhiều, có thể nhìn rõ nửa khuôn mặt mà tôi đã ở với 503 trong 2 ngày qua. Tất nhiên tôi nhận ra hắn.
Đó không phải là lý do tại sao cậu ta biết nhiều đến vậy. Còn lý do thông báo trước cho chúng ta. Bởi vì hắn cũng là một trong số đó. Trong đầu tôi đã bị loạn rồi. Nhưng tôi cũng đã nói ra những nghi ngờ của mình. Nhưng nếu 503 là một trong số họ, vậy tại sao anh ta lại thông báo trước cho chúng ta? Còn 511 trả lời rằng tôi đoán là anh ấy là người đứng đầu trong đội của họ. Nói cách khác, trong trường hợp có ai đó thoát chết, vậy thì người đó sẽ tin tin nhắn mà 503 đã gửi trước đó cho chúng ta. Không phải sao? Giống như hoàn cảnh của chúng ta bây giờ vậy. Tôi vẫn còn nghi ngờ, nhưng cậu ta căn bản không biết. Tôi lén để lại một cái điện thoại để theo dõi. Nhưng trong cuộc trò chuyện với người cảnh sát đó, hắn lại nhắc đến 503. Điều này có khi nào nghĩa là 503 không phải là một trong số họ không? 511 lại tiếp tục nói. Sao cậu cải dám chắc hắn ta không phát hiện ra, mà không phải chỉ là đang diễn kịch? Một chiếc điện thoại di động lớn như vậy rất có thể sẽ bị phát hiện mà. Cho nên bọn họ chính là đang phối hợp với 503 diễn kịch. Tôi im lặng. Thái độ của 501 kiên định như vậy khiến tôi không khỏi có chút dao động. Còn tôi đã có cách xác định xem điện thoại của tôi có bị phát hiện ra không. Trước khi đi, tôi cố tình tắt điện thoại. Và nếu như không có dấu vân tay của tôi, kẻ giết người không thể thay đổi cài đặt này. Cho nên tôi không chút do dự mà quay số. Cuộc gọi lập tức bị tắt đi. Nhưng tôi cũng nghe rõ rồi, tiếng chuông không phải ở tầng 2, mà được truyền ngay trên đầu tôi. Quả nhiên điện thoại đó không chỉ bị phát hiện, mà còn bị mang đi rồi. Tin nhắn của 511 cũng được gửi đến ngay lập tức. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Cậu làm sao? Tôi cũng trả lời thành thật. Phải. Tôi đã gọi cho cái điện thoại đang quay video. Quả nhiên phát hiện ra nó thực sự đã đem đi rồi. Vậy điều đó phù hợp với dự đoán của tôi rồi. Bạn xem tin nhắn trong nhóm đi. Cậu ta sắp bắt đầu giở trò rồi. 511 vội vàng bỏ lại một câu. Tôi tắt hộp trò chuyện và quay lại nhóm. Mới phát hiện ra 503 đang nói không ngừng rất nhiều lời. Nếu như cảnh sát đã đứng về phía chúng, điều này có nghĩa là chỉ hoãn thời gian cũng vô dụng. Chỉ có hai lựa chọn, hoặc là thoát khỏi chống lại bọn giết người đó thôi. Để đạt được mục tiêu này, phải có người đứng ra. Lựa chọn ưu tiên chính là 404 và 312 chưa vào nhóm này. Để các bạn có ý kiến nào khác không? Vừa rồi điện thoại di động đổ chuông các bạn cũng nghe thấy rồi phải không? Mặc dù không biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng tôi khuyên các bạn đừng tò mò. Bởi vì đây có thể là trò của họ, là một thủ thuật để thu hút chúng ta tiết lộ vị trí của mình. Ngoài ra, nếu không ai trong số các bạn phản đối với 404 và 312, vậy thì tôi sẽ bắt đầu nói về kế hoạch của mình. Tôi giữ tin nhắn riêng với họ. Tôi có thể lừa họ làm mồi nhử, nhưng tôi cũng cần sự giúp đỡ của các bạn. Tôi mới biết, thì ra đây mới là nguyên nhân hai người kia không vào nhóm. Mà lúc này 511 liền ném ra một câu hỏi: cậu đừng vội. Cậu hãy nói xem, sao cậu biết trước là có người muốn giết chúng ta? Mục đích của chúng là gì? Vấn đề này tất cả chúng tôi đều muốn tìm hiểu. Đó cũng là lý do lớn nhất khiến tôi và 511 nghi ngờ cậu ta. Nhưng không ngờ, lời giải thích của anh ấy lại là bởi vì cậu nói với tôi mà. Đừng nói là 511 đấy chứ, tôi cũng bị dọa sợ rồi. Chuyện gì vậy? Trong kỳ nghỉ, tòa nhà ký túc xá đóng cửa, có hung thủ giết người đột nhập vào. Mà kẻ giết người đang lẩn trốn trong số những người bạn học còn sống sót. Làm sao tôi có thể sống sót đây? Tiếp tục tập trước. Đừng có nói nhảm, thật là 511 lập tức phủ nhận những gì 503 nói. 503 lại giải thích một cách có trật tự. Bạn quên rồi hả? Lúc ăn cơm, bạn đặc biệt đến ký túc xá tìm tôi. Sau đó bắt đầu nói lung tung với tôi. Không nhớ sao? 511 tiếp tục phủ nhận nói bậy. Tôi tự mình ăn tối. Hơn nữa cậu còn dám nói tôi. Nếu không phải cậu hỏi tôi tại sao khi biết nhiều như vậy, tôi mới hiểu ra đấy. 503 tiếp tục nói. Nếu không bạn giải thích đi. Tối nay tin nhắn đừng bật đèn. Hắn đang xác nhận phòng ngủ nào có người đó. Tôi hoàn toàn không gửi cho bạn. Làm thế nào bạn biết có một tên hung thủ giết người? 511 dường như đã bắt được lỗ hổng, nói lộ nguyên hình rồi chứ gì. Tôi suýt chút nữa là tin bạn rồi đấy. Bạn đang nói dối. Mọi người xem cái này đi. Mà 503 cũng nói một câu cũng may. Lúc đó tôi chụp một bức ảnh. Các bạn nhìn này. Sau đó cả hai cùng lúc ném hình ảnh trong nhóm. 503 gửi là hình ảnh của bữa ăn. Trong ảnh, ngoài đồ ăn của cậu ta, còn chụp được người bên cạnh là 511. Mà 511 ném ra là lịch sử trò chuyện của anh ta với 503. Nhưng rõ ràng 503 đã gửi cho anh ta tin nhắn cảnh báo đó. Cả hai cùng lúc phát ra một chuỗi dấu hỏi. Tôi chưa bao giờ ăn tối với cậu. Tôi cũng tuyệt đối không gửi tin nhắn đó cho bạn. Tôi cũng ngơ luôn rồi. Và ngay lúc đó 308 cũng gửi cho tôi một tin nhắn riêng. Cậu ta nói một câu càng dọa người hơn. Có khi nào cả hai bọn họ đều đã chết, điện thoại đều đang trong tay hung thủ không? Thực ra tôi cũng đã nghĩ như vậy, nhưng điều đó không hợp lý. Bởi vì nếu không có cảnh báo của 503, tôi có thể đã bị giết từ lâu rồi. Tôi nói với 308, tôi có cảm giác họ không chỉ muốn giết chúng ta. Trong đó có thể còn có chuyện khác.
308 lại hỏi tôi, vậy giữa họ xảy ra mâu thuẫn như vậy, có nghĩa là một trong số họ đang nói dối, hoặc cả hai đều không thể tin được. Tôi nghĩ chúng ta nên hợp tác. Tôi suy nghĩ một chút rồi nói 511 hiểm nghi tương đối cao. Vẫn chưa phủ nhận người trong ảnh của 503 không phải là cậu ta. Dù sao thì lịch sử trò chuyện có thể làm giả. Trước đó, cậu ấy cũng cho tôi xem công nghệ chụp ảnh của điện thoại di động cậu ấy. Cho nên lịch sử trò chuyện cậu ta gửi đi có thể là do cậu ta photoshop ra. 308 lại nói không rõ nữa rồi. Bạn xem trong nhóm đi. Tôi lại vào nhóm. Nhìn thấy 503 nói vài lời, gồm cả việc kéo mọi người vào nhóm. Cách phản kháng như nào đều là cậu chỉ cho tôi. Thậm chí cả việc hy sinh người khác cũng vậy. Tôi đã nói với 404 và 312 rồi. Hãy để họ tập trung trên ban công, từ đó có thể trèo tường ra khỏi ký túc xá. Và sau đó trong khi kẻ giết người đi tìm cả hai người họ, chúng ta sẽ đi ra cửa sau. Tôi không quan tâm cậu bị mất trí nhớ tạm thời hay sao đó. Kế hoạch này tôi nghĩ là khả thi. Bây giờ nó đã được thực hiện rồi. Theo hay không là tùy các bạn. Họ nói, ban công có thể kết nối tầng 2 của ký túc xá chúng tôi. Thực sự có thể từ hành lang cửa số 201 mà treo qua. Phương pháp này nghe có vẻ rất khả thi. Mặc dù phải để hai bạn học vô tội làm mồi nhử, nhưng ai mà chả vô tội chứ. Cho nên tôi là người đầu tiên trả lời trong nhóm. Tôi theo, nhưng không ngờ là 503 ngay lập tức. Theo cái gì? Đây không phải là kế hoạch thực sự. Ra đầu tôi ngửa gian, hỏi lại ngay. Kế hoạch thực sự là gì? 503 nhanh chóng trả lời tôi. Mồi là thật, bỏ trốn là giả. Bởi vì có 4 kẻ giết người, vậy chắc chắn họ sẽ chia thành hai nhóm. Hai người đi tìm mồi nhử, hai người kia chặn cửa sau. Còn chúng ta sẽ đến ban công, giết hai kẻ săn mồi này đi. Chạy hay trốn đều vô dụng. Chỉ có chống lại chúng ta mới có thể sống sót. Chúng ta đánh bất ngờ, 3 đánh 2 là chắc chắn không có vấn đề gì. Trường hợp xấu nhất cũng là lén lút 2 đánh 2. Bởi vì bây giờ tôi không hiểu chuyện gì xảy ra với 511 vậy. 3 đánh 2, thậm chí 2 đánh 2. Trong nhóm chúng tôi rõ ràng có 4 người. Nếu 511 là yếu tố không ổn định, như vậy 308 liền trực tiếp bị loại trừ. Tôi nhíu mày nhớ lại cẩn thận. Ngay lập tức phát hiện ra manh mối khi 303 nhắn tin riêng cho tôi. Rõ ràng là muốn tôi gặp cậu ta. Mặc dù không rõ ràng lắm, nhưng cậu ấy nói muốn tôi đứng về phía cậu ấy. Nhưng sau khi nghe thấy 503 nói cùng nhau chạy trốn qua cửa sau, cậu ta lập tức đổi ý. Bởi vì cậu ta biết chỉ cần ở cửa sau là có thể bắt hết chúng tôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, đánh một dòng chữ. 308 là kẻ giết người mà cậu cố ý đưa vào. Hắn lại hỏi tôi biết ngay cậu là người thông minh. Cậu biết tôi đang nói về 3 đánh 2 hoặc 2 đánh 2 có nghĩa là gì mà. Tôi suy nghĩ một lát. Nói điều đó có nghĩa là bạn sẽ không nói cho 511 biết kế hoạch thực sự nữa. Nếu cậu ta là 511 gặp bạn chiều nay, vậy hắn ta sẽ biết kế hoạch thực sự của bạn. Nếu như hắn không biết, rất có thể hắn là hung thủ. Hắn sẽ ra cửa sau giết hết chúng ta. Không sai, cậu mau chuẩn bị đi. Tôi lặng lẽ ở ký túc xá, tìm kiếm những thứ có thể sử dụng được. Tôi cũng không dám gây tiếng động quá lớn để không bị bắt trước khi hành động. Phải biết rằng đối phương có dao. Cuối cùng, tôi chỉ có thể kéo ống thép bảo vệ trên một chiếc giường nào đó, dùng nó làm vũ khí. Mà điện thoại lúc này cũng sáng lên. Tôi mở ra xem, là 503 ra lệnh trong nhóm. Mọi người đi thôi, nhất định phải nhẹ nhàng chút. Một tay tôi cầm ống thép, một tay cẩn thận đẩy cửa ký túc xá ra. Đi ra ngoài. May mà ngoài hành lang không có ai, nhưng tôi có thể nghe thấy tiếng bước chân. Lúc đó ký túc xá tôi trốn là 211, mà ban công ở 201 có thể nghe thấy tiếng bước chân. Có nghĩa là có người đang đến đó. Tôi cúi xuống hết cỡ. May là không gặp ai. Sau khi đến 201, tôi do dự một lát. Không ngờ cửa phòng đột nhiên bị mở ra. Bên trong phát ra một giọng nói bạn học 205 phải không?